Nghệ thuật xem tướng. Những ai con mắt tinh đời, xem qua tướng mạo biết người ra sao. Khoa này học thuật rất cao, phải đem nhãn lực chú vào tinh vi. Lăng không đạm lãnh ma y, ba nhà tướng Pháp truyền kỳ nổi danh. Xem người xem tướng đàng rành, soạn ra sách tướng lưu hành đã lâu. Muốn xem tướng Pháp nhiệm màu, đọc ba sách ấy mới hầu tinh thông. Bốn mùa xuân hạ thu đông, phải dành mùa hợp mùa sung mới tường. Ngũ quan bày liệt 5 chương, chương đầu bộ mặt ấn đường nhân trung. Chán cao phúc đức vô cùng, mẩy cao mắt sáng tinh thông hơn người. Giữa hai mẩy rộng khoan thai, lông mi mọc dựng có oai có thần. Hai mẩy tả hữu không cân, lại thêm đem rậm là phần âu lo. Da mẩy nhăn nhíu như go, là người suy nghĩ đắn đo mọi điều. Lông mẩy thưa thớt thì kiêu, mày dài quá mắt có nhiều anh em. Mắt him người ấy ưa rèm, mày dài mắt đục tánh thèm hư danh. Mấy người nước mắt long lanh, tính ưa sắc dục đa tình không sai. Chồng mắt đen trắng trong ngời, lông mày mọc dựng kỳ tài võ quan. Sống mũi cao thẳng nở nang, là người phúc đức giàu sang ai bì. Tướng mũi, sống mũi thấp thỏi phẳng lì, là người bần tiện ngu si trong đời. Tướng người mũi rộng sọc dài, mũi rộng mà kín tiền tài không hao. Mấy người mũi nhỏ lao đao, đàn ông mũi nhỏ gắt gao tính tình. Mũi tròn má nhỏ lại xinh, đàn bà tướng ấy hiển vinh đã đành. Mũi thô mà nổi gân xanh, những người tướng ấy lòng xanh gian tà. Mũi nhọn có thịt rô ra, những ai tướng ấy không xa ngục hình. Tướng nhân trung. Nhân trung là chỗ phúc tinh, nhân trung không được phân minh thì hèn. Nếu hẹp tính khí nhỏ nhen, bằng như cạn cợt người hèn thế gian. Nhân trung sâu rộng là sang, giống như máng xối người ngoan trong đời. Gò má đỏ ửng sáng tươi, dù nam hay nữ cũng thời thanh cao. Tướng rốn bụng. Rốn sâu bụng phệ nhiều người, rốn sâu bụng lép cả đời thong dong. Dưới rốn có nốt ruồi hồng, đàn bà tướng ấy gặp chồng hiển vinh. Đàn ông thì lại thông minh, nốt ruồi dưới vú như hình ngôi sao. Tướng này chức trọng quyền cao, đàn bà cũng bực anh hào kém ai. Những người da mặt đen thui mà da bụng trắng là người thường sang. Bụng nhiều sớ thịt chạy ngang, lông mọc 2 hàng là đứa hung hăng. Tướng tóc. Tóc quăn cứng lại khô khan, cả đời lao lực gian nan chạy hoài. Tóc đen đen chạy lại dài, đàn bà tướng ấy trọn đời vinh hoa. Tướng râu. Râu xanh thưa thớt thấy da, râu không rậm rạp mới là người thanh. Râu dài lượn sóng xinh xinh, anh hào người ấy nổi danh xa gần. Râu rìa là tướng phải thần, ai người râu quặp cam đành tiểu nhân. Tướng đi, tướng đứng, tướng ăn, tướng cười, tướng nói cũng cần phải coi.